Hi, xin chào mọi người. Hôm nay mình dắt mọi người đi coi bắn pháo bông ở Hawaii nha. Ở đây là quanh Bó Hù, nơi mà bắn pháo bông nhiều nhất ở Hawaii luôn. Mọi người cùng xem với mình nào. Wow. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nhớ like, subscribe để xem những video tiếp theo.